Chiều nay nhà mình làm món BBQ tôm nướng và mực nướng. Các bạn nướng chung với mình nha. Này có sa tế vậy? Sa tế. Dạ. Ủa? Nói đi vậy. Thịt tuột nha mọi người ơi. Đúng rồi, hay à. Các bạn ơi, mình đang nướng tôm. Giờ tôm chín. Phải thấy than không? Dạ được phải chưa?